Xin chào tất cả anh chị em đang theo dõi kênh của Khanh. Hôm nay Khanh sẽ làm một cái bài so sánh Santa Fe 2021 3 phiên bản. 3 phiên bản bao gồm có cao cấp, tiêu chuẩn, đặc biệt. 3 phiên bản này có những gì khác nhau khi nhận biết bên ngoài và bên trong thì xin mời quý khách hàng theo dõi kênh giúp dùm Khanh. Những anh chị em đang theo dõi kênh nếu chưa đăng ký nhớ cho Khanh xin một nút đăng ký, một dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất của bên Khanh. Và nếu anh chị mình đang theo dõi kênh có nhu cầu mua xe Santa Fe hoặc bất kỳ xe thương hiệu Hyundai nào, vui lòng cho Khanh xin qua số hotline 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan đến chương trình mua xe tại thời điểm của gia đình mình mua, cũng giống như chương trình mua trả góp chiếc xe Santa Fe này với giá chuẩn bị thấp nhất, cũng giống như là với cái lãi suất giữ 5 năm, 7 năm cố định dành cho gia đình mình. Bây giờ Khanh sẽ đi vào chi tiết 3 phiên bản này có gì khác nhau. Đầu tiên Khanh muốn chia sẻ là động cơ. Santa Fe phiên bản máy xăng thời điểm này được nâng cấp lên động cơ 2.5 lít, giúp cho mình lái xe êm hơn rất là nhiều so với động cơ 2.4 cũ. Và những cái thay đổi về khung gầm cái chiếc xe này, một công nghệ mới hoàn toàn. Tuy nó là phiên bản facelift thôi, nhưng cái phần khung gầm nó đã được nâng cấp lên, giúp cho chiếc xe chạy cách âm tốt hơn rất là nhiều. Và những cái tiếng vọng vào khoang nội thất ở bên trong từ hệ thống động cơ gần như đã được triệt tiêu hoàn toàn. Bây giờ mình sẽ đi vào phần đầu xe xem 3 phiên bản này khác nhau vị trí nào để mình có thể nhận biết được. Đầu tiên, quý khách hàng khi mà nhìn vào đầu xe có thể nhận biết ngay phiên bản một cầu tiêu chuẩn. Đây là cái phần lưới tản nhiệt. Lưới tản nhiệt của nó không có xi chrome, không có xi bạc giống như là phiên bản đặc biệt và phiên bản cao cấp ở đây. Đây là phiên bản cao cấp, đây là phiên bản đặc biệt và đây là phiên bản tiêu chuẩn. Tiêu chuẩn là một cầu, đặc biệt cao cấp là 2 cầu. Còn về công nghệ đèn, 3 chiếc xe này đều sử dụng công nghệ đèn LED. Và khi quý khách hàng đi ban đêm, đèn LED này cũng rất là sáng. Nhưng đối với Khanh, đèn LED này vẫn chưa đủ. Bởi vì Khanh đang sử dụng một bộ đèn laser. Thì khi đi ban đêm, cái công nghệ laser nó sẽ tốt hơn công nghệ LED. Hoặc là quý khách hàng có thể nâng lên LED công suất cao hơn để mình đi ban đêm bám đường tốt hơn rất là nhiều so với lại cái đèn tiêu chuẩn. Đây là công nghệ LED nha. Bây giờ Khanh sẽ mở đèn để cho mình xem thử. Đây là đèn LED của xe Santa Fe phiên bản đặc biệt. Nè. Rồi bây giờ Khanh sẽ mở đèn LED của phiên bản tiêu chuẩn. Và sau cùng Khanh sẽ mở đèn LED của phiên bản cao cấp. Rồi như vậy thì khi mà đi ban đêm thì 3 cái ánh đèn này pha ra, nếu quý khách hàng nhìn vào phần đầu đèn thì sẽ khó phân biệt được chiếc nào là cao cấp, chiếc nào là đặc biệt và chiếc nào là tiêu chuẩn. Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết xem các cái chi tiết nhỏ ở phần đầu nó sẽ khác nhau ở phần nào. Đối với phần đầu xe, khi nhìn vào quý khách hàng thấy có chiếc camera phía trước. Đây là chiếc xe phiên bản cao cấp bởi vì nó được trang bị camera 360 độ. Đây, cái chiếc camera dưới cái logo. Và một cái điểm nhận biết nữa, đây là hệ thống radar. Hệ thống radar này sẽ giúp cho mình sử dụng cái xe Santa Fe thế hệ mới này như hệ thống Honda Sensing, như hệ thống Toyota Safety mà các nhà sản xuất xe Nhật đang PR thời gian vừa qua. Thì thay vì họ đưa cái logo là cái radar thì nhà sản xuất Hyundai họ đặt cái logo, đặt cái radar ở phía sau cái lưới tản nhiệt. Rồi, còn các chi tiết khác là cảm biến khoảng cách, cảm biến góc thì nó đều có. Rồi bây giờ mình sẽ đi tiếp qua phiên bản đặc biệt. Thì phiên bản đặc biệt của mình sẽ không có camera ở phía trước và không có cái radar ở phía trong. Rồi, phần lưới tản nhiệt ở phía dưới cũng giống nhau. Nó cũng có cảm biến để giúp cho mình giữ khoảng cách so với xe phía trước. Đối với phiên bản tiêu chuẩn một cầu
thì cái phần lưới tản nhiệt này nó là màu đen. Quý khách hàng có thể sơn hoặc là đổi cái lưới tản nhiệt này. Ngoài ra xe vẫn có, tuy là phiên bản một cầu nhưng nó vẫn có là cảm biến khoảng cách phía trước để giúp cho mình lái xe an toàn hơn rất là nhiều. Bởi vì vậy Santa Fe thế hệ mới là đã được nâng tầm lên một tầm cao mới, là quý khách hàng sử dụng từ phiên bản tiêu chuẩn cho tới phiên bản cao cấp vẫn rất là an toàn. Bây giờ mình sẽ đi tiếp phần hông xe để mình xem sự khác biệt ở phần hông xe như thế nào. Đây là phần hông xe của phiên bản cao cấp, phiên bản đặc biệt. Phần hông xe hai xe này giống nhau hoàn toàn. Từ mâm xe, đây là mâm thế hệ mới, cái mâm 19 inch và có cảm biến áp suất lớp tích hợp sẵn luôn. Thì bây giờ mình sẽ không phải bỏ tiền ra để mình nâng cấp cảm biến áp suất lớp gắn thẳng vào màn hình, mà cả 3 phiên bản tiêu chuẩn, cao cấp, đặc biệt đều có cảm biến áp suất lớp. Rồi phần tay nắm là cả 3 phiên bản đều có phần nút giống nhau. Gần như là 3 phiên bản này nếu mà nhìn vào phần hông là không có gì khác biệt. Phần gương hậu đối với phiên bản cao cấp sẽ có chiếc camera phía dưới gương. Đây là chiếc camera phía dưới gương để mình để nó sử dụng trong hệ thống 360 độ. Nhưng phiên bản đặc biệt và phiên bản tiêu chuẩn thì sẽ không có sẵn. Đây, không có sẵn phần camera về phía dưới. Camera phía dưới. Phần mặt gương. Phần mặt gương xe mình là do nó tích hợp là 360 độ, thành ra nó sẽ có thêm một cái dấu chấm than. Cái dấu chấm than nhỏ ở trong lòng gương. Rồi. Nhưng phiên bản đặc biệt và phiên bản tiêu chuẩn thì nó sẽ không có. Đây. Công nghệ trên gương thì nó sẽ có phần sấy gương. Cả 3 phiên bản đều có sấy gương hết. Bây giờ mình sẽ đi tiếp cái phiên bản tiêu chuẩn để mình so sánh. Đây là phần hông xe của phiên bản tiêu chuẩn và phiên bản đặc biệt. Thì quý khách hàng có thể nhìn vào, đầu tiên mình sẽ phân biệt được ở mâm xe. Mâm xe phiên bản tiêu chuẩn là mâm 18 inch, vẫn có cảm biến áp suất lớp gắn thẳng vào trong màn hình. Rồi. Đây là mâm xe 19 inch. Mâm xe 19 inch nha. Rồi phần tay nắm cửa là nó sẽ xi bạc và có nút ra vào cửa ngay vị trí này. Phần gương hậu của xe vẫn có tính năng sấy mặt gương khi mà mình đi những điều kiện thời tiết nóng, thời tiết ẩm hoặc là thời tiết mưa, thì giúp mình tăng thêm mức độ an toàn hơn rất là nhiều. Như vậy là phần hông quý khách hàng nếu mà nhìn vào mà cái phần mâm như vậy, đây phần mâm này thì không thể nào phân biệt được phiên bản cao cấp hay là phiên bản đặc biệt. Nhưng đối với phần mâm này thì quý khách hàng biết ngay đây là phiên bản một cầu. Rồi. Khanh chia sẻ thêm đến phần mui xe. Thì phiên bản tiêu chuẩn, đây là phiên bản tiêu chuẩn sẽ không có cửa sổ trời. Phiên bản tiêu chuẩn không có cửa sổ trời. Phiên bản đặc biệt sẽ được trang bị là cửa sổ trời. Và phiên bản cao cấp, đây là phiên bản cao cấp thì sẽ có cửa sổ trời. Đây. Bây giờ mình sẽ đi qua phía sau xe để mình xem thử. Phần đuôi xe gần như 3 phiên bản giống nhau hoàn toàn. Điểm nổi bật của xe Santa Fe 2021 đó là viền ngang. Nhìn nó rất là nổi bật. Camera phía sau. Camera này sẽ xoay theo góc lái, khi đánh lái qua trái, xoay qua trái, đánh lái qua phải, xoay qua phải. Nó còn kết hợp với lại cảm biến góc, cảm biến ve. Và đối với chiếc này nó có thêm tính năng là hỗ trợ ve khi có gặp vật cản tự động nó dừng lại. Đây là phiên bản cao cấp mới có. Còn phiên bản đặc biệt và phiên bản tiêu chuẩn thì nó sẽ không có cái radar đó. Phần đèn xi nhan thì nó sẽ được dời xuống phía dưới cản. Thay vì cái mẫu cũ là nó nằm phía trong đèn luôn, thì phần đèn xi nhan bây giờ nó nằm ở phía dưới cản. Cả 3 phiên bản giống nhau. Và phần này nó sẽ là xi bạc. Đối với cái xe Santa Fe thế hệ mới thì cái phần bô xe gần như được giấu mất tiêu. Bây giờ mình sẽ qua tiếp. Đây là phiên bản đặc biệt thì nó cũng sẽ y như phiên bản cao cấp. Đây, cái phần bô xe nhìn vào sẽ không thấy. Cảm biến ve nè, camera ve là có đủ. Cái viền ở đây có. Bây giờ mình sẽ qua tiếp phiên bản tiêu chuẩn. Đối với phiên bản tiêu chuẩn, phần phía trên đèn LED, camera ve có, cảm biến ve, cảm biến góc có. Nhưng
phần phía dưới đây thì nó không xi bạc nữa mà nó là nhựa đen, nhựa, và nó sơn màu bạc mà bạc nhám chứ không phải là sơn bạc bóng giống như 3 phiên bản kia. Rồi bây giờ mình sẽ khám phá tiếp cái công nghệ trên phần cốp. Phiên bản tiêu chuẩn đã có cốp điện, nhưng xe cũ thì nó không có. Cốp điện này điều chỉnh được độ cao và quý anh chị có thể mở bằng trên cái remote. Đây là remote của xe, nó sẽ có tính năng là mở cốp. Đây, cốp điện nha. Thì cái cốp điện này nó sẽ điều chỉnh được độ cao tùy theo độ cao của người chủ sử dụng và có tính năng chống kẹt, có nghĩa là khi mà gặp vật cản tự động nó sẽ dội lên, không bị kẹt. Cả 3 phiên bản có, phiên bản tiêu chuẩn có, không lẽ phiên bản đặc biệt và cao cấp nó không có, đúng không ạ? Rồi, đây bây giờ Khanh bấm cho mình xem nha. Đây, phiên bản đặc biệt nè. Ngoài ra nó còn có tính năng là mở cốp thông minh giống như phiên bản cũ, tức là cầm chiếc chìa khóa ở đây, 4 giây tự động cốp xe sẽ mở lên. Đối với phiên bản cao cấp, đây, quý khách hàng thấy không ạ? Rất là tiện, đi siêu thị mà 2 tay 2 túi đồ, chỉ việc bỏ chìa khóa ở đây, bỏ vào thôi, không cần phải suy nghĩ quá nhiều. Một điểm nâng cấp trên chiếc Santa Fe 2021 đó là tính năng đề nổ từ xa mà Khanh muốn giới thiệu với quý vị và các bạn. Đây, chữ Hold, tính năng đề nổ từ xa. Hiện tại các xe Santa Fe số tự động mà quý khách hàng đang sử dụng không có tính năng đề nổ từ xa thì hoàn toàn có thể nâng cấp tại đại lý Khanh, vẫn đảm bảo các yếu tố về kỹ thuật, bảo hành cũng giống như đăng kiểm. Bây giờ Khanh sẽ thử cái tính năng đề nổ từ xa này cho mình xem nha. Để sử dụng tính năng đề nổ từ xa thì Khanh đã có làm cho mình một video hướng dẫn sử dụng rồi. Tiêu chuẩn, đặc biệt và cao cấp đều có tính năng đề nổ từ xa. Thì mình sẽ bấm lóc cửa 2 lần và mình đè giữ chữ Hold, nó sẽ đề lên. Quý khách hàng thấy không ạ? Rất là tiện, máy lạnh đã được kích hoạt. Và nếu mà mình không lên xe, mình muốn tắt nó đi, đặt mật tiêu. Đó là những cái rất là hay trên chiếc Santa Fe này mà mình đi tham quan một vòng bên ngoài. Bây giờ mình sẽ đi nhanh ở phía trong xem có những gì khác nhau. Phần nội thất ở phía sau thì gần như nó không thay đổi so với lại cái xe 2020. Nhưng nó sẽ trang bị thêm là hệ thống loa Harman Kardon. Đây Khanh đã giới thiệu rồi. Và cổng sạc ở phía hàng ghế thứ 3 mình cũng có cổng sạc luôn. Đây, cổng sạc ở phía hàng ghế thứ 3 Khanh sẽ giới thiệu cho mình. Đây mình xếp cái hàng ghế này lại. Thì cổng sạc nó đã có trang bị trên hàng ghế thứ 3, thêm một cổng sạc USB ở đây. Còn màu ghế thì cả 3 phiên bản đều sử dụng là 2 màu nâu và đen, giống như phiên bản cao cấp của xe mẫu cũ. Nội thất bây giờ nó sẽ giống nhau, mình không nhìn vào phần nội thất để mình phân biệt nữa. Đối với xe Santa Fe thế hệ mới này thì cái ghế phụ phiên bản đặc biệt cũng được chỉnh điện và nó tích hợp thêm cái nút ở vị trí bên hông lưng. Thì cái nút này giúp cho người tài xế điều chỉnh cái ghế. Mình điều chỉnh cái ghế để cái người ngồi sau, thường là vị trí này là vị trí ông chủ, sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Giới thiệu với cả nhà, đây là phần nội thất hàng ghế thứ 2 của xe phiên bản đặc biệt. Vẫn giống như phiên bản cao cấp, có cửa gió từng vị trí ghế, 2 cổng sạc USB phía dưới. Như Khanh chia sẻ thì ghế phụ nó đã được nâng cấp lên là ghế điện và có điều chỉnh bên hông lưng, hệ thống loa Harman Kardon. Và ở phía sau thì mình sẽ có thêm một cổng sạc USB cho hàng ghế thứ 3. Đây, cổng sạc USB cho hàng ghế thứ 3. Hệ thống loa Harman Kardon thì nó có cho mình luôn, ở bên đây cũng có. Đây, hệ thống loa Harman Kardon rất là hay. Rồi bây giờ mình sẽ đi qua phiên bản tiêu chuẩn. Thì phiên bản tiêu chuẩn là ghế phía trước, ghế phụ nó là ghế chỉnh cơ, thành ra nó sẽ không có cho mình cái nút chỉnh bên hông lưng ghế. Nhưng cái hàng ghế thứ 2 của mình vẫn có cửa gió, vẫn có cổng sạc USB. Và hàng ghế thứ 3 vẫn có cổng sạc USB. Đây, cổng sạc USB của hàng ghế thứ 3. Rồi hệ thống loa Harman Kardon bên hai bên. Đây, hệ thống loa Harman Kardon này. Khanh rất là yêu hệ thống này, nghe nhạc rất là hay.
Rồi bây giờ mình sẽ đi vào cái phần ghế phía trước. Đối với cái xe phiên bản cao cấp thì luôn có chức tính năng là nhớ ghế. Đây là nhớ 2 vị trí ghế. Rồi xe cũ cũng vậy, điều chỉnh ghế mình là 14 hướng, là có thêm phần phòng mũi ghế như xe cũ. Rồi đây là hệ thống an toàn của xe. Mở cốp điện, cân bằng điện tử, khởi hành ngang dốc. Điểm nổi bật của xe Santa Fe phiên bản cao cấp đó là cụm đồng hồ. Đây là cụm đồng hồ. Nếu quý khách hàng đánh lái qua trái, nó kết hợp 360 độ, nó sẽ hiện qua bên trái. Đánh lái qua phải, đánh xi nhanh qua phải, đây nó sẽ hiện. Rất là hay. Rồi các tính năng giống như là hệ thống an toàn thích ứng nè, để hỗ trợ làn đường vân vân, thì nó chỉ có trang bị trên chiếc xe phiên bản cao cấp thôi. Lẫy số vô lăng có cả 3 phiên bản. Gạt mưa tự động nè, đèn tự động và gạt mưa tự động. Đây là đèn tự động nè, đây là gạt mưa tự động. Rồi phần camera rear của mình thì sẽ xoay theo góc lái. Cả 3 phiên bản đều có. Đây, đối với camera 360 độ thì nó sẽ kết hợp hay hơn. Đây 360 độ nè, quý khách hàng nhìn thấy rất là hay. Và mình có thể điều chỉnh các góc. Đây mình điều chỉnh các góc nè, để mình nhìn cái bánh xe mình sẽ không bị gọi là sụp ổ gà hay là sụp cái hố cống, đúng không ạ? Có 360 độ thì sẽ tuyệt vời hơn. Rồi các kết nối trên màn hình là Android Auto, Apple CarPlay, USB, Bluetooth thì nó có đầy đủ. Cả 3 phiên bản có đầy đủ, tại vì màn hình nó giao diện giống nhau luôn. Nhưng riêng phiên bản cao cấp này thì nó sẽ có thêm chế độ lái. Đây này, chế độ lái địa hình. Terrain là địa hình nè, Drive Mode là tổng cộng là 4 chế độ lái. Còn chế độ địa hình thì mình sẽ có 3 chế độ địa hình. Thì tổng cộng chiếc này nó sẽ có là 7 chế độ cho mình. Đó, 3 chế độ địa hình và 4 chế độ lái. Khi mà quý khách hàng bấm vào đây, phần màn hình nó cũng thay đổi. Đây Khanh bấm vào cho quý khách hàng coi nha. Đây, cái này là địa hình. Mình có 3 chế độ địa hình. Mình xoay. Cái núm này là nó xoay nha. Đây xoay nè. Mình bấm vào chế độ địa hình hoặc là chế độ lái nè. Đây, rồi xong mình xoay. Đây mình xoay. Eco, Comfort, Smart. Đấy, Sport. Rồi mình chuyển qua cái chế độ địa hình. 3 chế độ để mình đi nhiều địa hình khác nhau, bởi vì chiếc này là chiếc 2 cầu và máy dầu. Còn máy xăng thì nó sẽ không có chế độ địa hình nha. Phiên bản cao cấp máy xăng không có chế độ địa hình, nó chỉ có 4 chế độ lái Drive Mode thôi. Rồi về hệ thống tần số thì cả 3 phiên bản giống nhau. Riêng cái xe cao cấp và phiên bản đặc biệt thì sẽ có thêm hệ thống sấy ghế và thông hơi ghế. Đó là một sự nâng cấp cho phiên bản đặc biệt. Auto Hold có sẵn nè, hỗ trợ xuống dốc có nè. Rồi hệ thống điều hòa 2 vùng. Khi mà mình bấm hệ thống điều hòa này thì cái phần màn hình nó sẽ hiện ra, và mình bấm đây, bấm đây, bấm đây. Đấy, mình điều chỉnh. Rồi xe mình sẽ có thêm chiếc sạc không dây chuẩn QI, nhưng cái học để điện thoại này bây giờ nó đã được nâng cấp lên và nó có cái máy lạnh thổi vào luôn. Thì khi mà cái điện thoại của các bạn sạc thì nó sẽ không bị nóng. Một cái điểm nâng cấp nữa đó là chiếc gương hậu chống chói trong xe. Bây giờ nó là tràn viền rồi, cái viền rất là mỏng giống như Mercedes vậy, rất là đẹp nha. Rồi hệ thống đèn trong xe thì nó dạng ambient light á. Đây, ambient light nè. Xe mình còn có thêm hệ thống là hiển thị kính lái. Đây là hiển thị kính lái này nha. Rồi đây là nó báo nhiên liệu nè, nếu mà mình chạy thì nó sẽ báo km ở đây. Nếu mà có vật cản hay là xi nhan gì đó thì nó sẽ báo vào đây. Còn phiên bản đặc biệt và phiên bản tiêu chuẩn thì sẽ không có phần hiển thị kính lái này. Nếu quý khách hàng có nhu cầu nâng cấp lên hiển thị kính lái và có cảnh báo tốc độ thì bên Khanh sẽ cung cấp cho mình cái hệ thống hiển thị kính lái có cảnh báo tốc độ, thì nó sẽ gắn thêm vào, không có âm giống như cái phần này nha. Nó sẽ gắn hơi gồ lên chút xíu, nhưng mà mình sử dụng rất là tiện, cũng rất là thẩm mỹ. Khanh giới thiệu cho mình nội thất của xe phiên bản đặc biệt. Thì phiên bản đặc biệt thế hệ này cũng rất là hay ở chỗ là nó đã có nhớ vị trí ghế, 2 vị trí ghế như phiên bản cao cấp. Rồi phần điều chỉnh điện có luôn, 14 hướng, có phòng mũi ghế. Đây phòng mũi ghế. Nó chỉ thua cái xe phiên bản cao cấp là hệ thống an toàn thôi. Hệ thống an toàn là phanh tự động rồi đánh lái hỗ trợ làn đường thì nó sẽ không có trên chiếc xe này.
Rồi nó sẽ không có phần hiển thị kính lái, thì như Khanh hồi nãy có chia sẻ thì cái hiển thị kính lái này bên Khanh sẽ nâng cấp cho mình hiển thị kính lái có cảnh báo tốc độ, cảnh báo giao thông, cảnh báo vào khu vực dân cư để mình giảm tốc độ, nó sẽ an toàn hơn. Và Khanh nghĩ cái hệ thống cảnh báo gắn thêm đó nó sẽ thích hợp khi đi ở những điều kiện Việt Nam. Rồi cụm đồng hồ của mình thì vẫn là cụm đồng hồ điện tử giống như cái phiên bản cao cấp, nhưng nó không có cái camera 360 độ. Các tính năng khác là đẩy số vô lăng bọc da, gạt đèn tự động, gạt mưa tự động, đây là có đủ cho mình. Phần gương hậu trong xe cũng là dạng tràn viền rất là đẹp. Rồi đèn trần là đèn dạng LED, cả cao cấp và đặc biệt là dạng LED. Nhưng phiên bản một cầu tiêu chuẩn nó là đèn halogen nha, nó không phải LED. Đây là xe có cửa sổ trời là đặc biệt luôn. Rồi. Phần màn hình trung tâm nó cũng to như là phiên bản cao cấp. Bây giờ phần màn hình này là 3 xe đặc biệt cao cấp là giống nhau. Rồi nó sẽ chia ra 3 khoang. Rồi cụm phím nó cũng giống nhau. Như lúc nãy Khanh chia sẻ là xe máy xăng phiên bản đặc biệt và máy xăng phiên bản cao cấp, nói chung là máy xăng thì nó sẽ không có chế độ là địa hình. Rồi phiên bản đặc biệt cũng không có chế độ địa hình. Nó chỉ có drive mode thôi. Thì drive mode mình sẽ xoay. Thì khi mà mình xoay nó sẽ thay đổi theo màn hình. Đây. Các cái phần nút phím cần số thì nó cũng vẫn như nhau. Đây. Vẫn có chiếc sạc không dây, vẫn có thông hơi ghế, sấy vô lăng, auto hold có, phanh tay điện tử cũng có. Đây, phanh tay điện tử. 3 phiên bản đều phanh tay điện tử nằm vị trí này. Đây cũng có một chiếc đèn nội thất ở vị trí này. Rồi bây giờ mình sẽ qua nhanh phiên bản tiêu chuẩn. Đối với phiên bản tiêu chuẩn là một sự nâng cấp khác biệt so với mẫu cũ. Nội thất cũng là 2 màu, nhìn rất là đẹp. Nó không có nhớ vị trí ghế. Rồi phần điều chỉnh hướng ghế thì nó chỉnh điện và chỉ có 1-2 hướng phòng lưng thôi, không có phòng mũi ghế. Rồi cũng giống như phiên bản đặc biệt thì xe này không có hệ thống an toàn, cảnh báo lệch làn đường, giữ khoảng cách xe phía trước vân vân. Về hệ thống hỗ trợ và âm thanh, cần số thì cũng giống như 2 phiên bản đàn anh, cao cấp hơn là cần số dạng nút. Rồi auto hold, drive mode thì drive mode của mình khi mà bấm xoay á, đây nè, xoay nè thì nó sẽ xoay, đây nè, sẽ thể hiện vào phía trong màn hình này. Đây là đồng hồ cơ chứ không phải là dạng màn hình. Đây, đồng hồ cơ nha. Tuy là đồng hồ cơ thôi nhưng mà nó vẫn hiển thị rất là đẹp và rất là sắc nét các chi tiết. Rồi. Xe của mình sẽ có là đẩy số vô lăng nè, vô lăng bọc da nè. Rồi hệ thống cruise control ở đây nè. Rồi, đèn tự động nè, gạt mưa tự động nè. Xe mình thì sẽ không có cửa sổ trời. Đây xe không có cửa sổ trời. Cái phần đèn trần thì lúc nãy Khanh nói là đây là đèn halogen chứ nó không được là đèn LED nha. Gương hậu trong xe vẫn là dạng tràn viền rất là đẹp. Từ phiên bản tiêu chuẩn, phiên bản cao cấp và phiên bản đặc biệt đều là dạng tràn viền. Màn hình là 10 inch. Khi mà chuyển qua chế độ gear thì nó cũng giống như các xe kia. Tức là gear là mình xoay theo góc lái nè, rất là hay. Cái xoay theo góc lái này Khanh rất là thích nè. Mình lái sẽ dễ dàng sử dụng hơn. Sau khi đã tìm hiểu xong các tính năng, sự khác biệt giữa 3 phiên bản, quý khách hàng chọn được phiên bản nào, cao cấp, đặc biệt hay là tiêu chuẩn một cầu, thì vui lòng nhấc máy ngay gọi số hotline bên Khanh 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan, cũng giống như chương trình mua trả góp 3 model này. Phiên bản đặc biệt, phiên bản cao cấp, phiên bản tiêu chuẩn đều sử dụng cần số dạng nút bấm. Nó sẽ nâng tầm chiếc Santa Fe hơn. Đều sử dụng 10 loa Harman Kardon và đều có cái màn hình to 10 inch để quý khách hàng có thể Apple CarPlay, USB, Bluetooth, Zing MP3, YouTube xem và giải trí. Rồi, mọi chi tiết bên Khanh sẽ giải đáp tất cả các thông tin liên quan qua số hotline 0788 555 444. Mong nhận được sự ủng hộ của tất cả anh chị em đang theo dõi kênh.
Xin chào và xin hẹn gặp lại ở các video clip sau. Đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông coi như một cách ủng hộ Khanh. Bye bye.